Sách Nhịp Cầu Tri Thức xin chào tất cả quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn thân mến, nữ sĩ Ngân Giang được mệnh danh là Nữ Hoàng Đường Thi Việt Nam. Và chỉ với một bài thơ Trân Nữ Vương trong gia tài đồ sộ hơn 4.000 thi phẩm, nữ sĩ Ngân Giang đã khẳng định tài năng, vị thế, gieo vào lòng nhiều thế hệ độc giả bao nỗi niềm yêu mến, cảm phục. Nữ sĩ Ngân Giang sinh năm 1916, mất năm 2002. Tên thật của bà là Đỗ Thị Quế, sinh ra trong một gia đình nho học. Kế thừa và phát huy truyền thống của gia đình cùng với tư chất thông minh, ham học hỏi. Với thi phẩm Trân Nữ Vương đã được nữ sĩ Ngân Giang sáng tác vào năm 1939, khi bà mới 23 tuổi, đã khẳng định mình, ghi dấu ấn đậm nét trên thi đàn Việt Nam. Trân Nữ Vương là dấu gạch nối giữa hiện đại và truyền thống, là sự tri âm sâu sắc của hậu thế dành cho bậc nữ vương, là một cách cảm, cách nghĩ khác biệt về một nhân vật lịch sử đã quá lẫy lừng, mạch nguồn cảm hứng sáng tạo của nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật. Từ đó để càng sáng tỏ hơn cái tình, cái tinh tế riêng nhất của nữ sĩ Ngân Giang. Có một giai thoại đặc biệt mà đến nay vẫn còn được lưu truyền xoay quanh bài thơ này, đó là sự ra đi đột ngột của thi sĩ Đông Hồ. Tương truyền rằng nhà thơ Đông Hồ khi giảng Trân Nữ Vương cho sinh viên tại Đại học Văn khoa Sài Gòn, vì quá xúc động trước án thơ hay mà đột quỵ, sau đó ít lâu thì qua đời. Trong chương trình ngày hôm nay, nhân kỷ niệm ngày khởi nghĩa Hai Bà Trưng, xin được trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị và các bạn thi phẩm Trân Nữ Vương của thi sĩ Ngân Giang. Thù hận đôi lần châu khóe hạnh, một trời loáng thoáng bóng sao rơi, dồn sương vó ngựa non xa thẳm, gạt gió chim bằng vượt dầm khơi, ngang dọc non sông đường kiếm mã, huy hoàng cung điện nếp cân đai, bốn phương gió bãi lùa chân ngựa, tám nẻo mưa ngàn táp đóa mai. Máu đỏ cốt xong thù vạn cổ, ngai vàng đấu tính chuyện tương lai, hồn người chín suối cười an ủi, lệ nến năm canh rõ ngậm ngùi. Lạc tướng quên đâu lời tuyết hận, non hồng quét sạch bụi trần ai, cờ tang điểm tướng nghiêm hàng trận, gót ngọc gieo hoa ngát mấy trời. Ải Bắc quân thù kinh vó ngựa, giáp vàng khăn trở lạnh đầu voi, chàng ơi điện ngọc bơ vơ quá, trăng chết ngôi trời bóng lẻ soi.